Đây là sản phẩm mình vừa mua từ Lazada, hàng vừa mới chuyển về xong. Nói chung là đóng hộp khá là kỹ đấy. Sản phẩm này là mũi khoan khác cắt mài mini đa năng cao cấp. Giá của nó là 189.000. Để mình khui hộp cho các bạn xem nhé. Đóng khá là kỹ. Không biết bên trong có cao cấp không nữa. Sẽ là vừa mới về xong, mình vừa mới nhận hàng xong mình phôi hộp luôn đây cho các bạn xem này. Giờ không có ai giữ máy quay mà mình kẹp bằng chân, quay hơi rung các bạn xem tạm nhé. Biết kiếm nó có quan trọng không nhưng mà mình phải giữ. Bên trong nó gói rất là cẩn thận. Đi đây, giấy được tặng cho em. Để con vào bên nha. Nhìn các bạn có hình dung ra cái đấy, trông như kiểu két đựng tiền nhỉ. Xem trên video thấy khá to nhưng mà thực của nó thì nhìn trông nhỏ lắm các bạn. Mình bị mất một cái lưỡi mài các bạn ạ. Nó vỡ tan tành như này rồi. Cũng là hàng vận chuyển kiểu gì không biết. Trông khá chắc chắn và nặng đấy. Để mình thử cho các bạn xem nữa. Đây đầu kèm mũi khoan này. Được tặng mấy đầu kèm. Mũi mài này, bộ mũi mài, khoan. Có một cây khoan nhỏ như cây kim này, để khoan mạch thôi. Vỡ như này đây. Thế này còn mài mình cắt cái gì? Đến thử xem. Cục sạc này có nguồn ra là 12V, 2A. Cho vào 4 mũi khoan. Hàng xếp hơi lộn xộn, không giống như gì mình xem trên web.
hàng văn từ lưa từ la. Thế mà ghi là cao cấp.